Chị không sẵn sàng vượt qua cái vùng an toàn của mình, lúc đó là các chị không thoải mái để. But then you all know that. Và các chị đã trong một cái nơi với tư thế sẵn sàng. Because the progress, the amazing accomplishments in a short period of time in your country has the rest of the world just amazed and jealous. Và các chị biết, các chị đang ở một nơi mà rất là nhiều người ta ngưỡng mộ và ganh tị. Đó là nước chúng ta đây. I love coming here because there is an energy that is so unique to Vietnam in general, but Ho Chi Minh in particular. Và tôi đến đây vì tôi biết là người Việt Nam của các bạn là những người rất là đặc biệt, và đặc biệt là các chị các bạn ở thành phố Hồ Chí Minh này. What I get to do today is one of my favorite things. Và tôi muốn chia sẻ với các chị những điều rất là thú vị. Is I get to go around the world and meet fantastic people and talk about the traits you find in successful people. Tôi đã đi rất nhiều nước trên thế giới và đã chia sẻ giúp cho nhiều người tìm ra cái con đường thành công. Now I like to talk to them as they pertain to network marketing because I'm very passionate about network marketing. Và tôi đi chia sẻ với họ về con đường thành công về kinh doanh thương mại, bởi vì đối với tôi cái ngành này đó là đam mê của tôi. But what you find is success leaves clues. Success leaves clues, and these traits are there in people in all walks of life that are successful. Và các anh chị biết là để thành công thì việc đầu tiên các anh chị lắng nghe, làm theo những người thành công trước đã. One of the best examples of that sitting in the room right there. Giống như là những người thành công đang ngồi phía trước mà họ đã chia sẻ cho các anh chị. Yvonne is one of my favorite people in the entire world. Dạ, cô là một trong những người mà tôi rất là thích thú và rất là ngưỡng mộ. And seeing all of you is fantastic. Và các chị đi cô ấy là một người rất là tuyệt vời. But I go halfway around the world just to have coffee with her. Và tôi đã đi rất nhiều nơi trên thế giới để có cơ hội ngồi uống cà phê cùng với chị. Because being around successful people is opportunity. Bởi vì được ngồi với những người thành công đó là cơ hội của các chị. And you guys get her every day, or a lot of the time anyway. Và các chị làm sao để nắm bắt được những cái cơ hội đó hàng ngày. You can learn more in a half hour with a successful person than you can learn in a lifetime with average people. Và làm sao các chị đi tìm kiếm một cái người thành công trong cuộc sống của mình để học hỏi từ họ. So as I talk about these things, tại sao tôi nói những cái điều này với các chị ạ? you got somebody living it every day right in front of you. A lot of people actually. Và đó là thực sự rất là nhiều người họ mong muốn được có cơ hội gặp những cái người thành công như vậy. It's what Anthony does. It's what Anthony does. Cái điều mà Anthony vừa rồi vừa làm cho các chị đấy. And it would describe Sunny. Và cũng một phần là do sáng nay tôi chia sẻ với các chị. And Annie. Chị Annie, chị Quyên, chị em. Curtis. Mr. Curtis. Just about anybody who's out there having success and making it happen. Và đấy là những cái con người đã biến những cái mà các chị đang ngồi đây thành hiện thực. Now I call it the ABCs because it's really simple. Tôi chia sẻ các chị một quy tắc thành công của tôi rất là đơn giản thôi. Now when I designed this training many years ago, I wasn't traveling around the world and it was only for Americans who speak English. Và tôi đã ứng dụng cái công thức này để huấn luyện rất là nhiều người. And it was really cute and makes so much more sense in English. Và thậm chí có những cái người mà tiếng Anh không được khá đâu các chị, họ vẫn See, when you're a little child, the first thing you learn is your ABCs. Giống như các chị lúc bé các chị sinh ra đó, chữ gì các chị học đầu tiên là ABC phải không ạ? A, B, C, D, E, F, G. Đúng, các học bài hát A, B, C, D, E, F, G. Thì chúng ta sẽ không được. Because once you learn these 26 letters, you can learn how to read just about anything. Và nếu như các chị học được 26 chữ cái thì các chị có thể làm bất kỳ những cái điều gì. And once you learn to read, the knowledge of the world is yours for the asking. Và các chị nắm 26 chữ cái này giống như là các chị đang quản trị cả thế giới này đấy. You don't have to depend on anyone if you can read. Và các chị không cần phải biết quá nhiều trong 26 chữ cái này đâu. And success is very similar. Thực ra thành công thì rất là đơn giản thôi. Because once you understand how to think or how successful people think, điều đầu tiên là các chị học cách để suy nghĩ tư duy, và cách người giàu tư duy là gì? if you can learn to think as they do and behave as they do, no one can stand in your way. Các chị học cách họ suy nghĩ, cái cách hành vi, cái cách hành xử của những người thành công nó như thế nào, bắt chước họ.
So, with no further ado, do I have a click? Or is somebody going to click for me? Am I clicking? Someone, they're clicking. Okay. Một anh chị là bấm dùm ha. Đây là cái công thức thành công của tôi như thế này đây các chị. I'm clicking, you're clicking, we're clicking together. What are we doing? Okay, go back up. Okay, I have a clicker. Big technology brand. By the way, 5 chữ thành công. I'm about to prove to you that you do not have to be technically smart to be successful. Không phải nhất thiết phải là chuyên nghiệp trong bóng như cái này mới thành công đâu các chị. No matter where in the world I go, no matter what stage I get on, I screw this up. Và khi tôi đi nhiều nơi chia sẻ như vậy đó, thậm chí tôi cầm cái remote để đã đủ rồi. And today, and I haven't even had any coaching on this one. Và hôm nay tôi học để sử dụng nó cái này để làm như này. Yeah, okay, so this is forward, this is backwards, right? Okay, here we go. Không biết bấm lưng nào được vào. Lisa with the clicker, take five. Okay. Rồi chúng ta sẽ bắt A is đầu. for attitude. Chữ A đầu tiên đó là thái độ, attitude. B is for belief. Chữ B có nghĩa là niềm tin. C is for commitment. Chữ C có nghĩa là quyết tâm, cam kết. D is for duplication. Chữ D có nghĩa là nhân bản hệ thống. And E, Và chữ E we'll come back to later. sẽ quay lại để giải mã cho các chị. Now, you probably heard that Americans are a little bit crazy. Các chị có nghe, các chị có biết qua là những người Mỹ người ta nói rất là gọi là buông á. That we start everything in the middle and we're confusing. Và nhiều người không hiểu tại sao người Mỹ lại thành công vậy. Absolutely true. Và sự thật luôn luôn là sự thật. And I'm going to prove it. Và tôi sẽ chứng minh cho các chị biết. The alphabet starts with A. Alphabet starts with A. A, B, C, D starts with A. Thế đó là lý do tại sao 26 chữ cái các bạn bắt đầu bằng chữ A. But we're going to start with D. We're going to start with D for duplication. Và tôi sẽ bắt đầu với chữ D trước. And there's a reason for this. Và chữ D này có ý nghĩa là gì? Very little success in life, but in any business, but particularly in network marketing, will you have alone. Rất là ít những cái doanh nghiệp truyền thống thành công cũng như là doanh nghiệp về kinh doanh mạng mà thiếu cái chữ này, đó là nhân bản. It will start with you. Việc đầu tiên là kinh doanh bắt đầu từ các chị. And before long, you will need a team of people to help and support you if you want to grow it large and big. Và các chị cần phải có một ekip, một cái tập thể đó để giúp cho các chị thành công. And people will emulate you. They will copy you. You will be teaching them what to do. Và làm sao những cái người trong hệ thống có thể là sao chép được các chị để họ cũng thành công như vậy. We call this duplication. Cái đó chúng tôi gọi nó là nhân bản hay là sao chép. Very often, when people aren't doing what we want them to, we say it isn't duplicated. Và rất là nhiều người họ thành công bắt đầu bằng cái khả năng này, nhân bản là những người khác. The problem is it usually is duplicated. Nhưng mà cái vấn đề đây là không phải là nhân bản là dễ đâu ạ. You see, we're always duplicated. Chúng ta nhìn thấy là xung quanh là hàng ngày chúng ta luôn là sao chép hoặc là nhân bản. The question becomes then, what are we duplicating? Một cái câu hỏi đặt ra là thấy chúng ta nhân bản cái gì? You see, as I've traveled the world over the past 20 years, I've spoken to thousands and thousands and thousands of people. Tôi đã có gần như 20 năm đã đi và chia sẻ rất là nhiều người, hàng ngàn người nói về cái từ nhân bản này. And I've had groups of over 1 million people. Và tôi đã có một cái nhóm dưới hệ thống của tôi gần 1 triệu người để các chị. And what I've learned is that you can always tell what kind of a leader a group has without ever meeting them by looking at the group. Và cái tôi học được là những cái người lãnh đạo là những người có cái khả năng dẫn dắt hệ thống và làm sao để giúp cho những cái người trong hệ thống họ có thể nhân bản ra được. If you find a group that is on time, that is paying attention, that is plugged in, that is accomplishing great things, you know what kind of a leader they have. Nếu như các anh chị tìm kiếm được một cái đội nhóm là những cái người có cùng chung tầm nhìn với mình, những người có cái khả năng để huấn luyện lại hoặc là nhân bản ra nhiều người khác như mình. If you find a leader that's never there, that isn't plugged in, barely knows the name of the company, doesn't know what the mission is, and is never getting anything done, whining all the time. Nếu như các anh chị cộng tác với một cái tổ chức hoặc cá nhân, người lãnh đạo, những người không có tầm nhìn,
những người không có khả năng đi dẫn dắt hoặc là huấn luyện ra nhiều người khác thành công giống như mình, liệu thì các chị có đi đến đó đâu? You know what kind of leader they have too. Các chị biết những cái người lãnh đạo người ta cần phải làm gì. So you always have to ask yourself, what am I duplicating? Và các chị hỏi là thế thì bây giờ tôi nhân bản cái gì? Because what you see in the mirror every day is what you will see in your teams. Giống như những gì hàng ngày các chị nhìn thấy mình trong gương á, đó là cái các chị sao chép ra trong cái kinh doanh này. Except for one strange thing. Ngoại trừ một điều. And don't ask me why, but this is always true. Đừng hỏi tôi tại sao phải nhân bản. The bad stuff, the stuff that you wish people would never do, duplicates about 180 to 200%. To 200%. The negative duplicates like crazy. The negative duplicates very big. Và các anh chị biết á, một trong những cách mà chúng ta nhân bản dễ nhất á, đó là nhân bản những cái cảm xúc tiêu cực, năng lượng tiêu cực. The good stuff duplicates about half. Half. Cái tích cực á, chúng ta nhân bản có hơn nữa, và tiêu cực thì nó lại nhiều. So if you are fantastic, cho nên các anh chị là rất là tuyệt vời. Your duplication will turn out good. Là các chị có khả năng là biến nhân bản trở thành những tiêu cực thành tích cực. And if you are okay, và các chị sẽ ổn thôi, your duplication results will be terrible. Và các chị làm sao nhân bản ra? It's just the way it is. It's just the way it is. That's the way it is. Cái quan trọng là học cái cách như thế nào. Lần đầu tiên dịch giọng này nghe khó nghe quá, các chị cố gắng hết sức cho nàng có tay à. Okay. Tôi phải nhờ đến Triệu Phú đọc Phú có tay cho các chị. Sorry. This is fun. Yes. I apologize. Có lẽ là anh Sunny chưa quen với cách nói chuyện của chị Lisa, thành ra anh hơi gấp một chút xíu, chị có nhiều khi thì hơi nhanh, hoặc có nhiều khi chị xài những cái chữ lóng, những cái chữ hơi khó dịch, thành ra chị bàn phép xin lỗi Sunny. Chị muốn đứng với lại Lisa. I told everyone because he's not used to how you speak and sometimes you don't use slang. So he had difficulty. I know, I apologize. All your thought to everyone. So it's like, I love being on stage with you. I love being on stage with you. I am so sorry. Please, I would give Sunny a hand because I am very, very difficult. I've been told my whole life how difficult I am, and I am sorry. He did a wonderful job. Chỉ có mượn cái cơ hội này để chạy lên đây thôi, tại vì mình hơi điệu, mình muốn người ta nói mình chút xíu. Okay. So, if you want to build great things and have great success, So nếu mà tất cả chúng mình đều muốn làm những cái điều thật to và để thành công thật lớn, you want to become a great leader. và mình muốn trở thành một người chủ lãnh cao, to, giỏi. The quickest way to become a great leader is to study what great leaders do and to become them. Và để trở thành người thủ lãnh giỏi, mình phải sao chép với người thủ lãnh của mình giỏi hơn mình. The first thing you notice about successful people, cái điều đầu tiên mà mình nhận được ở nơi người thành công là is their attitude. đó là cái tư cách của họ. You can just tell when a successful person walks in the room, can't you? Mình có thể nhìn một người khi họ bước vào phòng, họ có một nơi nào mình biết đó là người thành công. Sorry, they walk differently, don't they? Họ đi khác người thường. You ever watched her walk? Có ai thấy Yvonne đi chưa? They speak differently. Và họ cũng nói khác luôn. When they open their mouths and start talking, people are listening. They quiet down, they pay attention. Khi họ mở miệng và họ nói lên vài lời là tất cả mọi người đã ngưng hết để lắng nghe họ nói cái gì. They have an attitude of certainty. Họ có một cái tư cách, một cái dáng dấp tự tin. They know and they know that they know. Và họ biết là họ biết. They have vision. Họ có tầm nhìn.
Nothing and no one is going to stop them because they're eyes on the prize. Không có cái gì và không có ai có thể cản bước của họ được cả. Most people today are uncertain. Phần lớn nhiều người thời nay không tự tin nơi mình và không tự nắm được cái gì mình muốn. They're not happy. Họ không vui. They're not satisfied. Họ không chấp nhận và thỏa mãn với cuộc sống của họ. They want more. Họ muốn nhiều hơn nữa. They don't have an answer or a plan. Họ không có câu trả lời và không có một cái dự định gì cho tương lai của họ. And they are desperately looking for someone that does. Và họ đang rất là khẩn thiết tìm người nào đó có những câu trả lời cho họ. And when someone with certainty shows up, more often than not, they follow. Và khi người nào đó có cái niềm tự tin, có cái điều mà họ nghĩ là có những câu trả lời cho họ, ngay lập tức họ sẽ theo. Here's what the successful person's attitude says. Và đây là cái tư duy, cái vóc dáng và cái tư tưởng của người thành công nói lên. I love you. Tôi yêu các bạn. I want you to be with me. Tôi muốn các bạn đi với tôi. I want you to have success because you deserve it. Tôi muốn các bạn thành công vì thật sự các bạn xứng đáng. I believe in you and I want you to have all the good things life has to offer. Tôi tin nơi các bạn và tôi tin là các bạn